cái bờ tường nó chỉ có như đây thôi nè. Dạ. Nó nhỏ chút xíu à. Ok. Đến khi vua Salomon á xây thêm to hơn nữa là cái viên đen này nè. Rộng hơn. Đó, thành ra cho nên người Do Thái họ vẫn muốn giống như trở về thời Salomon. David không có xây thành, chỉ có Salomon thôi. Đến thời vua Herode đó, The Great đó, thời Chúa Giêsu đó là nó ra cái màu xanh này nè. Ok. Wow. Đúng. Rồi Herod the Agrippa nữa, sau đó nữa đó thì nó ra màu đỏ này. Với lại Dukia. Ok, đó là nó rộng hơn như vậy để mình hiểu biết. Cha vua David là vua nước nào quên rồi? Do Thái. Do Thái. There? All of you? No, yeah. Oh. All right. When you finish, come and take a look at the view, guys. Very good. View from here to the temple is careful, careful. Dạ. Chúa Giêsu cái đồng đen á, cái đồng đen á là đứng xin nha. 1, 2, 3 rồi. Đứng cái này góc này đẹp rất là mình lấy được cái đồng đen đó, cái đồng đen rồi. Chúa Giêsu vô cái đó, vô kia. Hai người. We were there early this morning on the top of the mountain, and at the steps of the mountain where that golden dome church is, look at it looks like onion-shaped domes on the right side, the golden ones. So that just below it, the Garden of Gethsemane. Garden of Gethsemane down there, where all the buses are, Mount of Olives here. We are on the western side, on the upper side. Now I want to point out one thing. City of David, where David tomb, the original one supposed to be at, is down here. See this complex of houses? This is where the city of David. Father, this is where I mentioned the city of David. Yeah, it's down here. Yep. Not This in is the old where- city, No, city of David actually, and some parts were excavated. Well, the few parts were excavated because you can see the number of houses that people built. But with the limited area that they were able to excavate, they revealed some interesting things from David's time. So David came at the very beginning and he took this city, and then Solomon built the temple on the top, but that was the beginning. But what I wanted also to say, related to our story, is that is downtown Jerusalem. Downtown where the common people live. Here, on Mount Zion, this is uptown Jerusalem. That means this is where the upper class, the rich people live. One of the rich people in Jesus' time, one of the richest people in Jerusalem in Jesus' time was the high priest, the leader of the Sanhedrin, the high priest, Caiaphas. Now, why he was so rich? Because he was corrupted and because he had business. He had a business going on the Temple Mount. You remember Jesus entering the temple and overturning the tables and telling them, "You turn my father's house into a house of business." So that businessman, the leader of the business, the very successful business that took place up there at the temple was Caiaphas, the high priest. And the high priest lived on the upper city, on the uptown city. This is where Caiaphas lived, right here. His house was over there, and there's a church that stands over the location of his house, not because Caiaphas is important, but because what happened nearby Caiaphas' house is important. Nearby the house of Caiaphas is where Peter denied Jesus 3 times before the rooster crowed. Now it got turned around because of the wind, but on the top of the church there's a golden rooster that can be seen on the top of the tree. You will see it clearer from the other side. So this is a church that remembers Peter's denial, and that's why it is called in Latin Saint Peter in Gallicantu. That means the Church of the Cockcrow. Chúng ta đang đứng ở đây, thành nhìn xuống á, cái nguyên thủy đó là cái thành của vua David là ở dưới đây nè. Nhưng mà cái thời của Chúa nó view nó rộng hơn, nó extend ra, nó include trong kia.
Theo luật Do Thái đó là mỗi một năm người ta phải đi hành hương, đi về đền thờ một lần. Thì những cái người mà ở trên đây đó, ở trên đây là thượng truyền Do Thái, thì trên này còn Do Thái là những người giàu khá giả. Những người giàu khá giả là những người như thế nào? Là những như là hai thượng tế, là những cái vương tế, là những người tế lễ là sao? Là tại vì những cái dương hành hương người Do Thái khắp nơi trên thế giới, người ta về người ta hành hương Do Thái ở đây thì người ta phải mua chiên cừu, thì trong thành nó mới bán chiên cừu. Khi mà đó, mà cái khổ cái là trong thành nó nói là những cái đồ vật nào, những con vật mà mua trong thành mới là được gọi là sạch, còn những con mà mua mà mình đem vô thành nó được gọi là ô uế không sạch. Đó, nhưng mà muốn mua cái con mà sạch ở trong thành đó thì nó trả gấp mấy lần luôn, đó là như vậy. Cho nên những cái người mà cai pha, những người làm như vậy nó là lạm dụng khách hành hương. Thì ngày hôm nay cũng vậy thôi, quý vị đi mua đồ, thấy không? Quý vị đi mua đồ, quý vị đi mua tất cả các thứ thì quý vị cũng bị rip off, quý vị cũng bị bóc lột là sao? Khách hành hương hộ đạo, biết là có tiền đem về đúng không? Thì nó y chang như vậy thôi. Đó. Everybody in there, group picture right here. Yes, let's take a group picture. Okay. Just above us, we were at the room of the Last Supper. So during the Last Supper, Jesus is telling Peter, Jesus over here, and Peter over there. This is Peter. Yes, this is Jesus saying 3 times you will deny me before this little fellow. He said no. He said, no, there's no way I can do that. Now let me show you something else down here. Yeah. You lied to me 3 times. I will say everything I want to say, like not everything, but generally I will talk about this church over here because we can overlook and see, and it's gonna be a little bit challenging for all of you to go down to the lowest part of the church because there's gonna be including returning back up. So if you decide that you want to stay here, you can stay here. But the church is built over 3 layers, 3 levels. The chapel on the top right here, the chapel in the middle. Only one. And the chapel down below, which is the dungeon. Why there's a dungeon? Because we are talking about the house of the high priest Caiaphas, and we are talking about Thursday evening. Jesus celebrating the Last Supper with the disciples. He's telling them, this is what happened. One of them you will betray me, the other one will deny me. They finish the Last Supper and they will go down to the Garden of Gethsemane. Now guys, you see where the people are standing by the fence. To the left side, there's a flight of stairs. These stairs are 2,000 years old. And these stairs are the only way that connects this side of the city to that side of the city, west to east. So, on the ground, stairs. You see the stairs down there. You see the stairs. And you can understand that if Jesus wanted to go from this side of the city to the Garden of Gethsemane, which is over there, he'll have to walk down those stairs. Last time he walked down from here, he was a free man. If you look at the relief over there, look at the relief, you see Jesus walking down the stairs accompanied by 11 disciples. Because Judas was plotting against him. He went down to the Garden of Gethsemane, he sat there, he asked the disciples to pray with him, but then the soldiers of the high priest, they came to arrest him down there. And they will bring him where? They will bring him to the house of Caiaphas. We said that the house of Caiaphas was here. It's where this church is built today. So they brought him back the same way, but this time, look at the second relief. As a prisoner. Look at the one down there. He was imprisoned, he was arrested by them. So last time he walked down, he was a free man. When he returned, he was a prisoner. And they brought him to Caiaphas' house. This is where he was interrogated. Thursday night. And guys, Jesus spent in this house the whole night. Thursday, the whole Thursday night. Because he was brought to the Romans only Friday morning.
And the Bible tells us that while Jesus was interrogated, Peter was here in the courtyard. Look at that statue over there. You see Peter sitting, and a servant girl comes to him and told him, "Hey, your accent gives you away. You were with him." And he swore, "I do not know that man." He swear with an oath that he don't know Jesus. He denies Jesus 3 times. What happens after the 3 times? The rooster crows, the cock crows, and the rooster calls at the crack of dawn, at the early hours of the day. So Jesus spent the whole night, and at the very early hours, the rooster calls, and they take Jesus from here to Pontius Pilate. That means Jesus spent the whole night at Caiaphas' house, and he was interrogated, he was beaten, they spit in his face, they accused him of blasphemy, and he would be not staying at Pontius' living room, Caiaphas' living room. He would be staying and spend the night at Caiaphas' dungeon. Down there, at the lowest part of the house, you will see the dungeon where Jesus spent the night. He spent the whole night over here. Friday morning, he was taken to Pontius Pilate, where he was condemned. Also tonight. Cái bậc thang mình thấy phía này xây mình chỉ đây nè. Thang duy nhất mà là nguyên thủy nó còn ở đây. Là nơi mà nó kết nối thành Tây qua thành Đông của thành Jerusalem đi xuống này. Và Chúa Giêsu đã từng dùng cái bậc thang này để đi qua vườn cây dầu sau bữa tiệc ly để tù này. Thì sau đó cái hình đó người ta giữ cái hình như vậy, người ta tượng trưng là Chúa Giêsu đi xuống là một người tự do, ông đi với các tông đồ đi xuống qua vườn cây dầu. Đến khi Chúa Giêsu bắt cũng đi qua cái con đường này, cái hình bên đây nè. Ok, thấy bên đây không? Là Chúa Giêsu bị bắt, bị kéo lên. Ok, đó là Chúa Giêsu bắt. Rồi khi bị tra tấn, bị tra thẩm đó, thì tra thẩm ở nơi đây là nơi Cai Pha là người trị ở đây. Thì như mình đã nói đó, những người giàu có những quyền uy là sống trên núi cao, và những người kia là những người nghèo dưới kia. Thì Cai Pha bị Chúa Giêsu thẩm vấn bởi Cai Pha đó trong đó. Thì ông Phêrô ở ngoài cốt gia là ngoài đây nè. Thì cái cốt gia nhớ không, là đến khi mà cứ bé gái mà tôi thấy ông cũng là người trong bọn họ đó, chứ thầy thẩm Phêrô nó không, tôi không biết ông ấy là ai hết. Đó. Thì đó là cái nơi này để tượng trưng. Và khi chúng ta xuống nữa đó, chúng ta sẽ thấy cái nơi mà giam Đức Chúa Giêsu vào buổi tối trong tù ngục, trong khi mà chờ đợi để đưa ra ngoài xử tử đó, thì giam Chúa Giêsu trong đó. Và cái tù ngục ở dưới đó đó là cái nơi nó còn nguyên thủy luôn, cho nên mình muốn mọi người xuống đó, người ta chạm vào cái tường thành đó, ít nhiều gì cái tường thành đó cũng là một nơi Chúa Giêsu đó từng chạm. Thì mình muốn mọi người xuống để chạm vào đó để mình cầu nguyện nha. Okay. We will walk down together, we will see those stairs, and eventually we will end up at the dungeon where Jesus spent the night. Đi xuống nơi Chúa Giêsu bị giam. Cầm These stairs over here are more than 2,000 years old. They existed here from the 1st century BC, so we know for sure that they were here when Jesus lived in Jerusalem, and they were the only way that connected this side of the city to that side. And most probably Jesus walked down from here. They are closed behind these fence because people used to take relics, used to take stones from here, holy stones, holy steps. And that's why we are missing some parts of that. Valley started maybe likely going back Non nove ilum. I do not know the man. around the corner
He's denied Câu it. này là ai? For the civil servant, Roman soldier. Ông từ chối Chúa nữa. Gì đó xa quậy các bạn không mà không chịu điều tra Không, cái này là cái nhà của Caiaphas, High Priest. لا ولا شوي ما سمعتهاش بس ما ظنش دور لا لا مين بس تفرجيني اخر واحد جمعت بعد مين ثلاثة بينوا شكتار Nó cầm cái biển em đặt nhắc lại cho em cái gì muốn cầm I guys just make sure to stay in the group please so we all together big gói When he was interrogated before, he was thrown to the pit. This is where he probably, we can't know for sure, but we know that they used to tie the animals. So maybe this is also where they tied Jesus before he was thrown down to the pit. You can, while they are standing behind this group, you can go inside and take a look. But then, make sure to reach xuống đó cô kêu cô ra ở trong đó là gì xuống đó cái mộ cái nơi mình giam Chỗ này nó giam Chúa nè. So you can see they placed these robes in those holes to demonstrate to you how they would have tied the animals, or maybe also the prisoners. If Jesus was tied here, that's a very high probability. Maybe he was tied here. Maybe he wasn't tied here. Just take a look. Đây này, tưởng tượng ngày xưa là cái hình thức treo giữ Chúa là treo giữ đây nè. Cái hình thức nó treo dây là vậy để cho mình biết là ngày xưa là cái chỗ là ngày xưa mình treo dây. Có thể thôi. đây có thể là một trong những lựa chọn nguyên thủy. Ok, muốn mọi người chạm vào cái tường này nha, mọi người chạm vào tường này để có những nơi Giêsu rất là cô đơn khi bị giam bên trong tối, khi xưa không có đèn đóm gì để bạn đâu, rất là tối như vậy nè. Ok, mình cứ tưởng tượng mình bị giam trong này và sắp sửa mình biết là mình sẽ bị giết. Ok, thì coi như cái cuộc sống mình mà cái tay mình sợ vô mình cảm thấy rất là cô đơn và buồn như vậy, không có thể khi Chúa dựa vào đây nữa, không. Ok, bây giờ mỗi người chạm vào đây, mọi người chúng ta cầu nguyện nhé. Đó. Mình khuyên á là mỗi người vô đây chạm vào đó cầu nguyện để thấy. And this bit down there.
in Jesus' time, it used to have only one way in, and that is that hole on the top. There's a hole over there, there's kind of a chimney. And they found engraved Byzantine crosses around. So according to the tradition, we believe that Jesus was lowered down with ropes. He was tied with ropes and dropped down in the pit. So there was no entrance over here, it was a dark pit, and he would spend those hours. We can go all together as a group. When we go down there, you will see on the notebook, there's Psalm 88 that sometimes the groups read. You Father, if you can. Psalm 88 down there is a psalm that describes, or you can say it foretells what Jesus would have felt like during those hard hours. So we'll just have a few minutes in there if you want to read the psalm or just to pray, and then we'll come back out the same way. Thì cái chỗ này á, người ta khám phá ra đó là Byzantine, người ta có món ba cái thánh giá. Thì ở đây dưới đây á, người ta chỉ nói treo tung tung dưới đây người ta khám phá tuy nhiên cái số phận nó bị giảm đây mà cái chỗ như chỗ của đồ mỗi cái tung của đây chỗ trong này là chế độ tung tung nhưng mà đây Byzantine nó xuống rồi món chưa đã từng bị giảm. No, we have to, there's a group down there. We have to wait for that group to come up. Cái nơi giam Chúa trong này nha, nơi Chúa đã từng có thể là một trong những nơi đây đã từng bị giam ở trong chỗ này luôn. Ok không rồi. Ngày xưa người ta đánh dấu thấy không, cái bọn có ba là trên da là khắc á. Đây cái vòng ở trong đó lắm, cái cảnh đó. Ồ, cái vòng đó đúng rồi. Ba cái thánh giá. Khi Byzantine người ta tìm ra đó, người ta đánh móc ở đó. Ở thế kỷ thứ 5. Thì cái này cái câu này khi Chúa bị giam ở đây nó đúng với lại câu Thánh Bình. Câu Thánh Bình xưa nó lạy Thiên Chúa là Thiên Chúa cứu độ con. Trước thánh nhang đêm ngày con kêu cứu, vì cho lời kinh nguyện tới Ngài xin lắng nghe tiếng lòng thổn thức. Vì hồn con ngập tràn đau khổ, mạng sống con âm phủ gần kề, thân thể như đã vào phần mộ, viễn tượng người kiệt sức còn chi, còn nằm đây giữa bao người chết, như các tử thi vùi trong mồ mả, để bị Chúa quên đi và không được Ngài chăm sóc. Trước kia nơi này nó từng là mồ mả, sau đó người ta chuyển qua bên kia. Đó cho nên khi mà Chúa Giêsu nằm ở trong nơi này trước kia có mồ mả là cái câu Thánh Linh đã mặc khải đúng những cái câu này Chúa Giêsu làm như thế. Chúa hạ con xuống tận đáy huyệt sâu, giữa chốn tăm tối giữa lòng vực thẳm. Cơn giận Chúa đè nặng thân con như sóng thần xô đẩy dập vùi. Chúa làm cho bạn bè xa lánh, và coi con như độ ghê tởm. Con bị giam cầm không thể thoát ra, mắt mờ đi vì quá nhiều đau khổ. Lạy Chúa, suốt cả ngày con kêu lên Chúa và giơ tay hướng thẳng về Ngài. Chúa đâu làm phép lạ cho người đã mạng vong, âm hồn đâu hãy trỗi dậy, ca tụng Chúa bao giờ. Trong mồ mả ai nói về tình thương của Chúa, cõi âm ti ai kể lại lòng sự thành tín của Ngài. Những kỳ công Chúa nơi tối tăm ai rõ, đức công chính Ngài chúng quên lặng ai hay. Phần con đây con kêu lên Ngài lạy Chúa, mới tin xương đã chờ trực nguyện sinh. Lạy Chúa, thân con đây Chúa nở ruồng rẫy, ẩn mặt đi mà Ngài đoái hoài. Từ thuở bé khổ đã nhiều và luôn khắc khoải. Chúa làm cho con kinh hãi, con hóa ra thẫn thờ. Bao cơn thịnh nộ Ngài đã nhập thân con, bấy nỗi kinh hoàng khiến con rời rã.
của vây con tối ngày ngần thứ ấy, dồn dập tứ bề như nước bao la, cận thân Chúa khiến lìa xa, chung quanh bầu bạn chỉ là bóng đêm. Ok, giờ mỗi người một lần nữa chúng ta cũng tựa với đây tất cả những cái nơi nào mình không biết, nhưng mà chắc chắn những ngôi nơi này Chúa đã từng chạm qua, Chúa đã từng đưa ra để chúng ta cùng học lời kịp lời chào. Lạy Cha chúng con, Cha chúng con là nhân cha phát sáng, nơi cha chỉ đến, cha chỉ là chúng nhân trên trời. Xin cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày và tha nợ chúng con, chúng con cũng tha kẻ có nợ chúng con. Xin cha để chúng con thôi chứ không nhớ những thứ chúng con cho khỏi sự dễ. Amen. sự đau khổ của Chúa để đi tất cả những đau khổ của chúng con. Và nếu chúng con có những đau khổ, xin cho chúng con một cái tàu hàng với Chúa để có được những đau khổ của chúng ta. Con cầu xin về Đức Giêsu Kitô chúng con. Amen. Ok, để chúng ta đi lên nhé. We used to build walls like this with dry, without cement, just the weight of the stone. Big stones. Over here they use the mixture. Sometimes they use the mud, sometimes limestone.